Bạn có tin rằng động vật đôi khi hành động như thể chúng biết trước cái chết? Những đàn chim bất ngờ lao đầu tự sát, những con cá voi tự nguyện mắc cạn tập thể, một con mèo có thể dự đoán ai sắp chết, những sinh vật chết đi sống lại thách thức mọi quy luật sinh học. Đây không phải phim kinh dị, đây là những bí ẩn có thật khiến khoa học hiện đại vẫn còn bối rối. The like và đăng ký kênh, nhớ xem đến cuối video khám phá đủ 10 hiện tượng động vật rùng rợn nhất từng được ghi nhận, nơi ranh giới giữa khoa học và huyền thoại trở nên mờ nhạt. Một là những con chim tự sát ở Jatinga. Ngôi làng tử khí Jatinga ở Assam, Ấn Độ được dư luận thế giới biết đến bởi xảy ra một sự việc vô cùng bí ẩn và khó lý giải. Người dân đã chứng kiến hiện tượng chim tự sát hàng loạt suốt hơn 100 năm nay. Cứ vào những đêm tối không trăng từ tháng 9 đến tháng 10, trong khoảng thời gian này, 44 loài chim bỗng nhiên mất phương hướng và lao về phía khu dân cư, nơi có ánh đèn điện và đuốc sáng. Mỗi mùa gió mùa và ban đêm, hàng trăm con chim bỗng nhiên bay thẳng vào nhà dân, đâm vào cây cối, tường đá như thể bị thôi miên. Sau khi rơi xuống đất trong tình trạng bị thương nặng, chúng có thể chết đói sau vài ngày hoặc bị dân làng tàn sát. Họ thường ném đá hoặc đâm những con vật bằng cọc tre vì cho rằng chúng là những linh hồn xấu được quỷ dữ gửi đến để làm hại ngôi làng. Một số người dân địa phương cho rằng những con chim tìm đến ở làng Jatinga để chết là vì chúng mang linh hồn của những người Viking. Những linh hồn này đến làng Jatinga để gieo rắc sự sợ hãi cho người dân bản địa. Tuy nhiên, đây chỉ là quan niệm mê tín của người dân ở Jatinga. Các nhà khoa học từng giải thích rằng ánh sáng làng và thời tiết bất thường hay do sự kết hợp của độ cao, gió lớn và sương mù khiến chim mất phương hướng. Tuy nhiên, không giải thích được tại sao chim chỉ hạ cánh trong một dải đất nhỏ cố định. Nhưng tại sao hiện tượng này chỉ xảy ra đúng một khu vực, đúng một thời điểm trong năm thì đến nay vẫn là câu hỏi không lời giải. Người dân địa phương tin rằng đó là điềm báo ma quỷ, còn du khách thì kéo đến xem như một hiện tượng rùng rợn hiếm có. Chim cú mạc Lechuza là một sinh vật trong văn hóa dân gian Mexico và Nam Texas. Truyền thuyết kể rằng một phù thủy đã bán linh hồn cho quỷ dữ hoặc sử dụng ma thuật để nhập vào một con cú khổng lồ. Thường được miêu tả là một phù thủy biến thành một con cú khổng lồ có khuôn mặt người hoặc bà lão, chứ không phải là tên một loài cú thực tế. Nó chuyên săn lùng những người say xỉn, những người có hành vi xấu hoặc làm hại những đứa trẻ không vâng lời, không được rửa tội vào ban đêm. Nó có thể đưa nạn nhân về tổ để làm tiệc hoặc tiêu diệt họ bằng bộ lông bị nguyền rủa. Có nhiều cách được cho là để tránh khỏi Lechuza: buộc 7 nút dây thừng và treo trước cửa, ném muối và bột ớt vào mặt chim, bắn chim hoặc đọc kinh. Những người lo sợ Lechuza đã có hành động chống lại loài cú thật. Vào tháng 8 năm 2014, một đoạn video ghi lại cảnh dân làng Mexico thẩm vấn và thiêu sống một con cú đã lan truyền chóng mặt. Dân làng nói rằng con cú thực chất là Lechuza và tiếng kêu của nó khi bị thiêu chính là tiếng thét của mụ phù thủy. Sau sự kiện này, một số người dùng mạng xã hội lên án vụ việc là mê tín dị đoan, dẫn đến hành vi ngược đãi động vật. Về bí ẩn cá voi mắc cạn tập thể, bạn có biết cá voi, loài động vật khổng lồ thông minh bậc nhất, lại thường xuyên chết tập thể bằng cách lao mình lên bãi cát. Có những lần hàng trăm con cá voi cùng dạt vào bờ, kêu gào thảm thiết cho đến chết. Ngày 21 tháng 9 năm 2022, khoảng 230 con cá voi mắc cạn ở cảng Macquarie, Australia. Tháng 9 năm 2020, chiến dịch giải cứu khổng lồ đã được khởi động khi gần 500 con cá voi hoa tiêu mắc cạn cũng tại cảng Macquarie. Hơn 380 con cá voi hoa tiêu đã chết, nhưng khoảng 100 con sống sót nhờ lực lượng cứu hộ kịp thời giải cứu. Mới đây nhất tại Nga, có 5 con cá voi beluga cũng được ghi nhận bị mắc cạn tại vùng Kamchatka sau khi mực nước biển đột ngột rút đi do tác động từ sóng thần. Các giả thuyết được đưa ra từ sóng siêu âm quân sự đến việc cá voi đi theo con đầu đàn bị bệnh. Nhưng dù hàng chục năm nghiên cứu, khoa học vẫn không thể giải thích tại sao cá voi, loài có khả năng định vị âm thanh siêu việt, lại chọn cái chết tập thể kỳ lạ đến vậy. Nhiều nền văn hóa thậm chí xem đây là thông điệp từ đại dương rằng thiên nhiên đang nổi giận. Như vừa rồi, trước khi có trận động đất gây sóng thần ở Nhật Bản, cũng có rất nhiều cá voi bị dạt vào bờ. 4 mông mèo dự đoán cái chết ở một viện dưỡng lão tại Mỹ. Có một chú mèo tên Oscar đã khiến cả thế giới rùng mình. Oscar dường như có khả năng dự đoán cái chết của con người. Mỗi khi chú lặng lẽ leo lên giường một bệnh nhân nào đó và nằm cạnh, chỉ vài tiếng sau, bệnh nhân đó qua đời. Trong suốt nhiều năm, Oscar đã tiên đoán chính xác hơn 50 ca tử vong. Các bác sĩ giải thích rằng có thể mèo cảm nhận được mùi hóa chất đặc biệt khi cơ thể sắp ngừng hoạt động. Nhưng nhiều người lại tin đây là minh chứng cho việc động vật có giác quan vượt xa khoa học con người. Nghe cũng rợn người nhỉ. Chắc từ nay thấy mèo mình cũng không muốn đến gần nữa đâu. Biết đâu đó lại chính là mèo tiên tri mà ngựa khóc trước cái chết chủ nhân. Năm 2014, tại tang lễ của một sĩ quan cảnh sát Brazil, người ta ghi lại cảnh tượng chấn động. Chú ngựa tên Sereno gắn bó suốt đời với chủ nhân đã rên rỉ và gục đầu vào quan tài như thể đang khóc thương. Nhiều nhân chứng khẳng định họ nghe thấy tiếng nức nở của Sereno. Liệu đó là sự trùng hợp
hay động vật thực sự có khả năng cảm nhận nỗi đau mất mát giống con người? Câu hỏi ấy khiến các nhà khoa học im lặng. Cáo ngựa ếch tái sinh sau mùa đông. Ở Bắc Mỹ, tồn tại loài ếch gỗ có khả năng chết đi sống lại. Khi mùa đông đến, chúng hoàn toàn ngừng tim, ngừng thở, cơ thể đóng băng như một cục đá. Vì trong cơ thể của chúng có thể tiết ra một chất để ngăn cản không cho tế bào bị vỡ trước khi đóng băng. Nhưng đến mùa xuân, băng tan, chúng sống lại và tiếp tục nhảy nhót như chưa có chuyện gì xảy ra. Khả năng hồi sinh này khiến nhiều nhà khoa học hy vọng có thể ứng dụng vào y học đông lạnh người. Nhưng cũng có những người tin rằng đây là minh chứng cho bí mật tái sinh mà thiên nhiên đang nắm giữ. 7. Những con cừu đi vòng tròn suốt 12 ngày. Vào năm 2022, một nông dân ở Nội Mông, Trung Quốc ghi lại cảnh đàn cừu của ông hàng trăm con đi vòng tròn không ngừng nghỉ trong 12 ngày liền. Clip này lan khắp thế giới, ai cũng thấy rùng mình. Một số nhà khoa học nói rằng có thể chúng bị nhiễm vi khuẩn Listeria, ảnh hưởng đến thần kinh dẫn đến các triệu chứng như chán ăn, mất phương hướng và hành vi bất thường như đi vòng tròn. Nhưng nếu vậy, tại sao cả đàn đều bị mà đi theo vòng tròn y hệt nhau? Nhiều giả thuyết khác thì cho rằng loài cừu đang cảm nhận một biến động nào đó của trái đất, hoặc đây là hành vi tập thể để báo hiệu điều sắp xảy đến. Cho tới nay vẫn chưa có lời giải. Còn bạn thì nghĩ sao nhớ? Comment cho mình biết nhé. 8. Voi khóc khi đồng loại chết. Bạn có biết loài voi có nghi thức tang lễ giống con người? Khi một con voi qua đời, cả đàn sẽ quây xung quanh, dùng vòi chạm vào thi thể. Có con rơi nước mắt, có con ở lại nhiều ngày không chịu rời đi. Các nhà khoa học tin rằng voi có trí nhớ tuyệt vời và cảm xúc phức tạp, nhưng việc chúng tưởng niệm như con người thì vẫn là một điều khó lý giải. 9. Cá heo cứu người. Nhiều nhân chứng đã kể lại việc họ bị cá heo đẩy vào bờ khi sắp chết đuối, hoặc cá heo tấn công cá mập để bảo vệ con người. Như câu chuyện Adam Walker đang trên đường bơi qua eo biển Cook của New Zealand thì nhìn thấy một con cá mập trắng tiến về phía mình. Đột nhiên, một đàn cá heo xuất hiện và bơi quanh bảo vệ anh trong suốt 1 tiếng đồng hồ cho tới khi con cá mập bỏ đi. Chúng bơi khá sát và đùa giỡn với anh, cho anh chạm vào người. Đội ngũ đi cùng đã ghi lại được cảnh tượng thú vị này. Nhưng tại sao một loài động vật hoang dã lại hành động nghĩa hiệp như vậy? Có phải cá heo thực sự có trí tuệ gần với con người, hay chúng chỉ vô tình làm vậy khi bảo vệ lãnh thổ? Câu trả lời vẫn bỏ ngỏ. 10. Hồ cá mập bí ẩn. Các bạn biết rồi đấy, cá mập thì chỉ sống ở biển trong nước mặn thôi đúng không? Điều kỳ lạ là hồ này hoàn toàn không thông với đại dương. Vậy bằng cách nào những con cá mập to lớn kia lại có mặt ở đó? Đây lại là hồ nước ngọt Nicaragua ở Trung Mỹ. Một số giả thuyết cho rằng chúng đã bị mắc kẹt từ hàng triệu năm trước rồi tiến hóa thành loài cá mập đặc biệt. Nhưng thực tế lại có một loài cá mập siêu châu bò có thể sống trong cả nước mặn lẫn nước ngọt, đó chính là cá mập Bobunchak. Những con cá mập bò nơi đây đã khiến giới khoa học sốc nặng bởi hồ hoàn toàn tách biệt với đại dương. Ban đầu, người ta tưởng chúng bị mắc kẹt từ xa xưa, nhưng thực ra cá mập bò có khả năng bơi ngược dòng sông dài hàng trăm km, vượt qua gành thác rồi tiến vào hồ. Ngày nay, hồ Nicaragua trở thành ngôi nhà hiếm hoi của loài cá mập nước ngọt này, một trong những bí ẩn sống động và rùng rợn nhất về khả năng sinh tồn của loài cá mập. Và đó chỉ là một phần những gì chúng ta biết được. Like, đăng ký kênh ngay vì video tiếp theo sẽ hé lộ những vùng đất, những câu chuyện có thật, nơi tàu bè biến mất không để lại mảnh vỡ, nơi người ta tin rằng có linh hồn chiến binh cổ đại và những thực thể không tên lang thang trong bóng tối nhé.